Dạo đi đấy á, đi đâu? Vâng. Dạo đi đâu đi qua đấy? Đi đâu mà đi qua đấy? Qua đấy qua đâu? Sinh viên mà. Uống sữa chả đi. Với cả cái cửa hàng đấy phải mới đâu. Mới. Sinh viên chứ đỉnh cấp sinh viên cơ mà. À, không biết, chỉ biết cái nhà ở gần cửa hàng tạp hóa ấy. Không, là đấy này đâu. Chị mới bảo là đối diện cái nhà cửa hàng tạp hóa ấy. Thế thì chị không biết. Chị không đi đến đấy đâu. Chỉ đi đến cái đoạn đấy là sẽ áp vào những thứ này. Nói lại nhà yêu đi tầm đấy. To lắm. Ghi là cơ sở 3. À, thế chị xem cái kênh, chị xét xem là thế nào. Biết đâu ở phần kiếm tiền thế này. Thì xét, báo đi xét rồi thì còn. Nó xét ở bên là chị cũng vào Motivation rồi, đến mức độ Motivation. Đen. À rồi, đen. Bật xét một kênh thì mất nhiều hơn là giảm một giá. Mà giảm của anh mua đâu em? Đây là giảm 2/5 này, không là mua luôn. Bạn đi vào biết không làm mua khách đâu. Chà. Thế này chẳng có gì. Phần này thì chiều này bóng này. Đâu Đúng có. không? Kiểu lâu có thiết duyệt chưa đây em? Thì đủ trên rồi. Có. Hay là chúng mình lần đầu sẽ sáng không? Kênh vẫn sáng. Nhưng mà không bao lâu rồi mà không gì. Sáng hôm qua, sáng hôm nay thì sáng hôm qua, cái sáng hôm qua. Sáng hôm qua được gì hết rồi đâu. Thế là mình được một, thế là mình đã không được. Sáng hôm qua, chỉ hôm qua. Nhưng ngày hôm qua, nhưng hôm nay là chưa gì đâu. Hôm qua, nhưng sáng qua chỉ hôm qua.